Chào mọi người nha. Tôi trồng rau vô gốc nhựa uống phế loại sắt vụn nha. Tôi tận dụng tôi trồng rau vào đây này. Con cái bưởi này. Bưởi rất là trồng. Bỏ đất xong rồi giờ tôi ra mới đi được một tuần, giờ bắt đầu tôi cấy vào đây nha. Bà con anh em làm số chờ thu hoạch nha. Chào khán giả nha, hẹn gặp lại nha, bữa tháng sau nha. Ta thu hoạch. Rồi cắt đi theo